same. Felt like I knew that I always loved you from the moment I heard your name. Everything was perfect. I knew this love was worth it. Our own miracle if we make it. Until this world stops turning, I'll still be here waiting and waiting to make that vow that I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. Smiles by the thousands, your tears have all dried out. 'Cause I won't see you cry again. Throw pennies in a fountain, look at what comes out. Sometimes wishes do come true. Now everything is perfect. I know this love is worth it. Our own miracle if we make it. Until this world stops turning, I'll still be here waiting and waiting to make that vow that I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. Always better than most, protect you from the hurt. I'll be waiting till I hear you say I do. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. 'Cause I love you, love you. I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. We're shining like a diamond. Just look at us now. I wanna hear you say I do. Ngày hôm nay anh đã ở đây, bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu, còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay, buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động. Em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê và sau đây thì là mẹ của cô dâu sẽ dẫn cô dâu ra để ra mắt với quan hệ họ. And then the mother of the bride and husband from here and make a wedding. Rồi ấy kìa. Đối dấu với mình thôi. Kính thưa hai họ, trước mình thời gia tiên của họ nhà gái thì tôi thay mặt cho họ nhà trai thì cũng hôm nay là ngày lành tháng tốt để hai họ chúng ta gặp mặt và đồng thời hai cháu thể từ nay trở nên vợ nên chồng thì chúng tôi cũng xin giới thiệu
với cầu cô chú bác anh chị em của hai bên là lời đầu tiên là kính chúc hai họ chúng ta luôn luôn dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt trong cuộc sống. Còn hai họ chúng ta từ nay là tình thông gia hôn hiếu hôm nay thì cũng là để sau khi giới thiệu lễ vật xong rồi á thì cũng là đúng lúc bàn thờ gia tiên của họ nhà gái là xin phép được là thắp nén nhang lên bàn thờ gia tiên. Và đồng thời cháu cũng là ra để trình diện cho hai họ thì xin chân thành cảm ơn hai họ như vậy. Đầu tiên tôi là bố của cô dâu, còn đây là mẹ, còn đây là chú, cậu, dưỡng, và phía sau đây là chị em bên chỗ nhà gái, như và bên ngoại. Okay, and this is a father, mother, one of them uncle, and they are aunt. Gia đình nhà họ gái xin phép được thắp nén nhang lên bàn thờ gia tiên. Kể từ nay tình thông gia hai gia đình tình thông gia hôn hiếu xin phép được thắp nén nhang. Miếng cầu và đầu câu chuyện, một miếng cầu đến dấu nhà người. Đây là trà rượu là phong tục của dân tộc Việt Nam. Đây là chúng bánh phu thê, Gọi theo tiếng Việt Nam là phu thê, bánh phu là tình vợ chồng. Và đây là và đây cũng là quá trình biểu hiện là dân tộc Việt Nam nói chung và con cháu sau này. Đây là quá trình đã là lao động, đã nuôi những con nhân vật, những cái thành quả của các cháu rồi bây giờ trở thành vợ thành chồng là quá trình rồi giúp đỡ của cha mẹ hai bên. Chắc quẩn và xin được mời gia đình họ nhận trai dâu về tiếng lên vậy là được. Em còn mẹ của tôi để sao đeo vòng bạc Sao nhắm còn có được không?
simple as it seems, the twinkle in your eyes, the way that time slows down when you kiss me. As we fall asleep in a bed of butterflies, just close your eyes and then you'll see it. You don't ever have to look too far. You don't have to cover up your scars. You're perfect, darling, just the way you are. So before you think to rip yourself apart, open up my heart and you'll find love, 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 love. Love, love, love. Open up my heart and you'll find love. It will never grow old, even when we grow up. It's up to us to stop and smell each rose. They're the colors that we show, it's the feeling that we trust, and it's the brush that we both carry. You don't ever have to look too far. You don't have to cover up your scars. You're perfect, darling, just the way you are. So before you think to rip yourself apart, open up my heart and you'll find love, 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 love. Love, love, love. Open up my heart and you'll find love. When you're searching hard and it seems to lead to nowhere, no matter where you are, know I'll always be there. You don't ever have to look too far. You don't have to cover up your scars. You're perfect, darling, just the way you are. So before you think to rip yourself apart, open up my heart and you'll find you don't ever have to look too far. You don't have to cover up your scars. You're perfect, darling, just the way you are. So before you think to rip yourself apart, open up my heart and you'll find love, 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 love. Love, love, love. Open up my heart and you'll find love. Khi gặp nhau phút đầu từ ánh mắt anh đã trao nụ cười. Khẽ ngại ngùng anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen vẹn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sớt chi những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Mai này em xấu đi thì anh có còn yêu em như lúc đầu. Khẽ mỉm cười anh nói em thật ngốc nghếch, anh yêu em đến khi nhắm mắt xuôi tay. Thôi thì em giấu cho riêng anh ngôi nhà trong trái tim mẹ. Lúc dần hờn tranh máu, lo sợ mất nhau, xin hãy tự vào vai nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen vẹn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sớt chi những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen vẹn
ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chia chia cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Do you wanna marry me? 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 Em là ai giữa cuộc đời này? Em từ đâu bước đến nơi đây? Làm tôi say, làm tôi khát khao, trao nhau tin yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chỉ chia cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Do you wanna marry me? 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 Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi che chở cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Do you wanna marry me? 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 Welcome everyone to celebrate today's wedding party. Kính thưa quý vị, khách quý là thường khách của gia đình, chúng ta cùng hoan hỉ có mặt tại đây để chào đón giây phút đăng quang hạnh phúc chứng nhân tình yêu đôi lứa lên ngôi. Thay mặt những người thực hiện chương trình, tôi xin được long trọng tuyên bố lễ vô quy của Ngọc Huyền và Riyad Ali Asghar Plumber chính thức được bắt đầu. We invite you to turn your right to the stage to witness the wedding of Mr. Brian and Mrs. Ngọc Huyền. Ô ô sáng hôm nay trên
yêu thương để đón chào sự xuất hiện của tân lang, tân gia nhân Ngọc Huyền và Riyad Aliana Plumber. Ladies and gentlemen, we invite you to turn your right to the stage to witness the wedding. Now we welcome groom and bride. Chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Hồ Khoa và bà Hồ Thị Hiếu là song thân của cô dâu. Xin được trân trọng kính mời ông Aliaga Jaffer Plumber và bà Jasmine Aliaga Plumber là song thân của chú rể cùng bước lên sân khấu. We would like to introduce the parents of the bride, Mrs. Hiếu and Mr. Khoa. And we would like to introduce the parents of the groom, Mr. Ariasta and Mrs. Jasmine. Chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời bác đoàn là vị đại diện của hai gia đình cùng bước lên sân khấu. Một lần nữa xin được trân trọng kính mời. Nhân vật quan trọng nhất đang có mặt trên sân khấu ngày hôm nay, và để đáp lại tổng chất tình từ tất cả quý vị, gia đình chúng tôi không có gì hơn bằng một cái cúi chào tri ân. Xin mời. Vâng, thưa quý vị, và sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời bác đoàn là vị đại diện của hai gia đình có đôi lời phát biểu tri ân. Xin được trân trọng kính mời bác. Kính thưa quý vị quan khách cùng hai họ và con có bạn và bạn bè rất nhiều người khác của hai gia đình cùng hai cháu hôm nay đồng hôn trường quý mến. Được sự tốt đẹp bồi hóa trên thiên hạ thân hòa và sự thống nhất của hai gia đình, hôm nay ngày lành tháng tốt, họ nhận lại chúng tôi tổ chức để hung quy trường nữ đẹp duyên cùng đi xa luôn mơ trường nam đại diện hai gia đình cùng hai cháu. Lời đầu tiên xin tất thành gửi tới toàn thể quý vị quan khách cùng hai họ lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất mà hôm nay hai cháu đã thật sự nên vợ nên chồng. Các cháu ơi, vợ chồng là bản tình sống đó, được thể hiện xe duyên ký còn trẻ đẹp, thương yêu nhiều tình giúp đỡ lẫn nhau trong cuộc sống của bao kỷ niệm vui buồn. Các cháu phải hết lòng với nhau để khi tuổi già để tăng năm tình viên mạng bạc đầu nhiều phú thế. Đó là lời mong của cha mẹ hai bên cùng anh chị em cầu cô của bác và toàn thể quý khách có môi trường hôm nay. Bà con có cả và bạn bè rất nhiều gần xa để với chúng tôi do quý báu để đến cùng đúng với buổi lễ ngũ quy của hai cháu hôm nay. Sự hiện diện của quý khách là niềm vinh hạnh và ân tình nhất đối với gia đình họ người gái và hai họ của con. Vâng, hôm nay trong buổi tiệc vui lần này các hạt vật còn có những thiếu sót, vậy những mốc quý vị có khách cùng hai họ rộng lòng không cảm bỏ qua. Cuối cùng kính chúc toàn thể quý vị có khách cùng hai họ lời chúc mừng dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt trong cuộc sống. Chúc hai tình thống gia mãi mãi vui tươi, đời đời hạnh phúc. Chúc hai cháu nhiều tròn tình dấu hiền để thảo để tăng tăng tình viên mãn và đầu hiền phú thế. Đó là lời mong của chung của toàn thể chúng ta. Và hôm nay nhân ngày vui của hai cháu, chúng tôi kính gửi tới quý bà quý vị chúng tôi là một người mẹ người vợ luôn luôn dồi dào sức khỏe để đảm đáp trung thủy yêu chồng thương con để góp phần vào hạnh phúc của gia đình ngày Tết của mình. Cuối cùng kính chúc toàn thể quý vị quan khách cùng hai họ lời chúc mừng sức khỏe và thành đạt. Kính chân thành cảm ơn và kính chào. Kính mời dâu rể cùng thực hiện một nghi thức hết sức ý nghĩa và trang trọng, đó chính là nghi thức dâng rượu cho nữ thân phụ mẫu. Công cha nhân núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một
lòng thờ mẹ quý cha, trân trọng chữ hiếu mới là đạo con. Mẹ là ước của riêng anh, mẹ là mẹ của chúng mình đấy thôi. Vâng, kính thưa quý vị, từ nay là sinh ra là người một nhà, xin được trân trọng kính mời quý ông bà cùng đến lên và cùng đi chúc phúc cho nguyên gia đình và chúc phúc cho các con. Xin mời. Xin được trân trọng kính mời quý vị cùng nâng ly bia của mình lên để chúng ta cùng chúc phúc cho nguyên gia đình nào. 1, 2, 3, go! Hết sức trang trọng, thắt chặt tình suy ra, thắt chặt tình yêu thương từ hai bên gia đình. Và chúng tôi xin được trân trọng kính mời quý vị ông bà cùng tiến lên dành cho nhau một cái bắt tay và trở về hoàn thiện danh dự của mình để đón nhận tình yêu thương từ tất cả quý vị. Xin mời. Vâng, thưa quý vị, và để đánh dấu một mốc son trong tình yêu và hạnh phúc, xin được mời đôi tân lang tân gia nhân thực hiện. Dragged her suitcase down the path to the driveway. She had never gone that far. Normally this would be the time that she would let him talk her out of leaving, but this time, without crying, as she got into her car, she said no, happily never after. That just ain't for me. Because finally I know I deserve better after all. I'm gonna let another teardrop fall. As she drove away, she starts to smile. Realized she hadn't for a while. No destination. Vâng, kính thưa quý vị, các bạn những người thực hiện chương trình, chúng tôi xin được chúc cho đôi tân lang tân gia nhân trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Và chúng tôi xin được mời đôi tân lang tân gia nhân trở về bàn tiệc danh dự của mình, đón nhận tình yêu thương từ tất cả quý vị. Xin mời. Hold tight. Memories fading in my mind, but I know we'll be alright today. We fight, working hard every day, trying to remember the sunlight from then. Happy endings are a funny thing when your heart is broken and you cannot breathe. Oh, I'll find you waiting at the end of the line for me. Holding on for something, is it gonna be enough? Waiting for the beauty
Creeping in the dark is a light, and I know I'll be alright till the end. We fight, working hard every year, trying to remember the good life we had. Happy endings are a funny thing when your heart is broken and you cannot breathe. Oh, I'll find you waiting at the end of the line for me. Holding on for something, is it gonna be enough? Waiting for the beauty of everything you ever loved. We can keep on fighting, we can try. Just hold tight, honey, we'll love this life. Just hold tight, honey, we'll love this life. Every dream, just hold on to every love. Just keep your heart open every moment you feel like giving in. Holding on for something, is it gonna be enough? Waiting for the beauty of everything you ever loved. We can keep on fighting, we can try. Just hold tight, honey, we'll love this life. Just hold tight, honey, we'll love this life. Just hold tight, honey, we'll love this life. Chợt nhận ra đã từ lâu lắm rồi, kể từ khi chúng mình vừa nhìn thấy nhau, con tim đã yếu đậm sâu vào anh. Kể từ giây phút này mình cùng nhau hướng về một mái ấm mãi về sau. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau, cảm ơn từng lời nói quá mau. Giấc mơ mình cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi nhé. Chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa. Ta có sợ gì đâu, phải không anh? Chợt nhận ra đã từ lâu lắm rồi, kể từ khi chúng mình vừa nhìn thấy nhau, con tim đã yếu đậm sâu vào anh. Kể từ giây phút này mình cùng nhau hướng về một mái ấm mãi về sau. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau, cảm ơn từng lời nói quá mau. Giấc mơ mình cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi nhé. Chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa. Ta có sợ gì đâu, phải không anh?
đi cố gắng ngại chỉ lo chỉ nhớ em xinh đẹp như một bông hoa hương sương, hương thơm còn vương nhẹ nhàng nơi đây. Anh như người say theo em mỗi bước qua, anh như một gã ngu ngơ khờ dại. Em như làng thơ mà ai ai cũng mơ, không gian lặng im chỉ còn hơi thở. Cho anh được cầm tay để dìu em bước lên con đường hạnh phúc đôi ta đợi chờ. Cười lên đi cô gái, là em chứ ai, ngại chỉ lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng đẹp như muôn ánh trăng, đối với anh là cô dâu đẹp nhất. Cười lên đi cô gái, từ đây mỗi sớm mai nụ hôn anh êm ái sẽ đánh thức em dậy. Cười lên đi cô gái, để cho anh thấy vui, hãy hứa trọn đời ở bên anh nhé. Em xinh đẹp như một bông hoa hương sương, hương thơm còn vương nhẹ nhàng nơi đây. मेरी शोहरत अभी मुझे मालूम नहीं, तू अभी तक है हंसी और जवान। तुझ पे कुर्बान मेरी जान मेरी जान। ऐ मेरी शोहरत अभी तुझे मालूम नहीं, तू अभी तक है हंसी और मैं जवान। तुझ पे कुर्बान मेरी जान मेरी जान। चौकियाँ ये पाकपन तो तुझे है कहीं नहीं। चौकियाँ ये पाकपन तो तुझे है कहीं नहीं। दिलों को जीतने का फन जो तुझ में है कहीं नहीं। मैं तेरी आंखों में सो गया हो जहाँ, मैं तेरी आंखों में पा गया दो जहां। ऐ मेरी शोहरा कभी तुझे मालूम नहीं, तू अब है हंसी और मैं जवान। तुझ पे कुर्बान मेरी जान मेरी जान। तू मीठे बोले जाने मन जो मुस्कुरा के बोल दे, तू मीठे बोल जाने मन जो मुस्कुरा के बोल दे। तो धड़कनों में आज भी शराबी रंग बोल दे। ओ सनम मैं तेरा आशिक जाविदा। ओ सनम मैं तेरा आशिक जाविदा। ओ मेरी शोहरा कभी तुझे मालूम नहीं, तू अब है हंसी और मैं जवान। तुझ
पे कुर्बान मेरी जान मेरी जान ऐ मेरी जोहर रबी तुझे मालूम नहीं तू अब है हंसी और मैं जवान तुझ पे कुर्बान मेरी जान मेरी जान थैंक यू gặp lại người xưa, cà phê quán cũ cùng vui với ai, cánh hoa rơi nhẹ vương vắng ai, nay lối về nơi băng sân nào nề. Rượu ngọt làm ta uống say, cà phê đắng làm ta thấm cay. Chim bao chợt mơ thấy nhau, vỡ mong rồi xin mình ta đến đâu. Cho nhau bao nhiêu hy vọng, cho nhau từng lời hứa, phút cuối giữ lại được không? Gặp lại nhau chỉ hôm nay để anh phải nhớ phải buồn. Nếu cho anh lựa chọn một lần nữa, nếu cho ta quay lại phút giây đầu, anh nguyện thầm mong sẽ chẳng gặp em. Cho nhau bao nhiêu hy vọng, cho nhau từng lời hứa, phút cuối giữ lại được không? Gặp lại nhau chỉ hôm nay để anh phải nhớ phải buồn. Nếu cho anh lựa chọn một lần nữa, nếu cho ta quay lại phút giây đầu, anh nguyện thầm mong sẽ chẳng gặp em. We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up all our friends, fill up the car till it bends because we wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all night long and sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone. Making plans so fast we go, worried us when no one knows just how we want it. We want it. Going left, going right, doesn't matter tonight, just how we want it. We want it. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on